Hello, xin chào các ông. Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Sau mấy số giả thuyết game chém gió tung trời thì kiểu tôi cũng hơi mệt tại chém nhiều quá, tính nghỉ ngơi dưỡng sức rồi khi nào có hứng thì chém tiếp với anh em. Thế mà trong lúc lướt comment của mấy ông xem có cái nào hay ho không để làm cho video sắp tới thì lọt ra được cái comment rất là hay. Em đố anh làm được giả thuyết con game bắn gà đấy. À, thích thì chiều. Mình đã bảo mình làm dâu trăm họ thì ai bảo gì cũng làm, nên là rảnh rỗi làm luôn cái giả thuyết con game này, tiện ôn tí kỷ niệm tuổi thơ luôn. Và còn chờ gì nữa, hôm nay anh em hãy cùng tôi chém gió tung trời với tựa game bắn gà tuổi thơ Chicken Invader ngay thôi nào. Bây giờ thì bắt đầu chém gió thôi, let's go. Lưu ý, khoảng hơn 80% những điều sắp tới đây đều là những điều mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết nên video này. Coi cho vui, không vui đợi khi nào vui thì coi nha. Ngoài ra video này có thể phá nát tuổi thơ của bạn, nên là hãy chuẩn bị tinh thần trước khi xem nha. Trước khi đi vào phần Xiaolin thì giới thiệu chút con game này cho anh em chứ nhỉ. Dù tôi cũng chắc là anh em cũng biết hết con này rồi. Chicken Invader hay được giới game thủ Việt Nam gọi với cái tên dân dã là bắn gà, là một series trò chơi điện tử được phát triển bởi các studio Interaction và phát hành trên các nền tảng Microsoft Windows, OS X, Linux, iOS, Windows Phone và Android. Có tổng cộng là 6 phần game đã được phát hành trong series này. Chicken Invader được phát hành vào năm 1999, Chicken Invader The Next Wave năm 2002, Chicken Invader Revenge of the York năm 2006, Chicken Invader Ultimate Omen năm 2010, Chicken Invader Clark of the Dark Side năm 2014, Chicken Invader Universe năm 2018 cũng là phần mới nhất cho đến hiện tại. Gameplay của trò chơi phải nói thật là vô cùng đơn giản, và dù đã qua 6 phần game và gần 20 năm kể từ phần đầu tiên, nhưng đảm bảo với mấy ông là hoàn toàn không có gì thay đổi. Dù mấy ông có chơi luôn phần mới nhất được phát hành vào năm 2018 đi chăng nữa, thì có khi mấy ông lại ngỡ là phần game mà mình mê đắm hồi bé. Bạn càn quét lũ gà ngoài vũ trụ, tránh đụng vào những quả trứng được lũ gà thả xuống và các đòn tấn công khác, thu thập các power up để làm vũ khí của bạn trở nên mạnh mẽ hơn. Câu chuyện chính của Chicken Invader là cuộc chiến giữa một con tàu vũ trụ chiến đấu đơn độc và một cuộc đua công nghệ tiên tiến của những con gà bay không gian, những kẻ xâm lược ác độc đã có ý định chinh phục và sau đó là phá hủy trái đất. Series game này chủ yếu sử dụng sự hài hước và dí dỏm để tạo nên môi trường trong game, đặc biệt là nhại lại các sản phẩm về vũ trụ nổi tiếng như là Galaxian, Star Wars, Space Invader và Star Trek. Nhìn chung đây là một cốt truyện không thể nào đơn giản hơn được nữa. Vậy thì giả thiết cái kiểu gì khi mà game hầu như chẳng có thêm nội dung gì cho tôi chém gió? Chém kiểu gì cho vô lý thành hợp lý đây? Ông Mi Game trình độ xạo lìn có đỉnh cao cỡ nào chắc cũng không thể nào chém được con game này đâu. Mấy ông nghĩ như vậy chứ gì? Vậy thì mấy ông lại đánh giá tôi thấp quá rồi. Chẳng có gì có thể cản trở được sự chém phát nào đứt phát đấy của tôi mấy ông ạ. Và giờ thì chúng ta chính thức bắt đầu chém gió cùng Mi Game này. Sau khi nghiền ngẫm mấy phần game thì trong đầu tôi có nảy lên một số thắc mắc. Đầu tiên, mang danh một cuộc chiến giữa các vì sao, chiến tranh giải ngân hà, chiến tranh vũ trụ với số lượng quân địch đông đảo và quy mô cùng các vũ khí và phương tiện hiện đại, thì tại sao bên phía đội nhà trái đất của chúng ta chỉ có một người tham chiến, hoặc là 2 người nếu để chế độ 2 người chơi, lâu lâu thì thêm mấy cái tàu bé bé con trợ giúp nữa. Nhưng mà lực lượng như vậy không phải là quá ít cho việc bảo vệ hòa bình trái đất và vũ trụ hay sao? Và tại sao lại là gà? Tại sao không phải là người ngoài hành tinh, không phải là quái vật hay sinh vật quái dị mà lại là gà? Tại sao lũ gà lại có thể ôm trong mình một âm mưu vĩ đại là xâm lược trái đất, thôn tính vũ trụ, trong khi chúng yếu xìu như vậy, sở hữu cả một đội quân hùng hậu và công nghiệp tiên tiến, thế nhưng lại bị 1-2 cái tàu vũ trụ bé xíu phá tanh bành kế hoạch? Có thể mấy ông không để ý, hoặc cố tình không để ý rằng trước mỗi phần game của Chicken Invader đều có những cái cutscene dài vãi cả đái mà trông vô cùng nhàm chán, chẳng có gì thú vị, mà mỗi lần vào game đều phải skip cho nó rảnh nợ đúng không ạ? Hồi bé tôi chơi chẳng bao giờ coi mấy cutscene đó vì 2 lý do. Lý do thứ nhất là nó quá nhàm chán, tôi thì chỉ muốn vào nhanh để chơi game. Lý do thứ hai thì chắc nhiều anh em cũng giống tôi, do ngu anh văn, có coi cũng chẳng hiểu gì. Giờ lớn lên kha khá thì mới hiểu chút để còn có thứ mà lôi ra chém gió với anh em. Thì ra trong mỗi phần game của chúng ta, cảnh cutscene đều có một thứ rất quan trọng tên là Space Burger.
tạm dịch là quán burger ngoài vũ trụ. Và nhân vật của chúng ta trong mỗi lần gọi thực đơn tại quán ăn này đều gọi với số lượng khổng lồ. Ví dụ như trong phần 4 của game đi, chúng ta gọi một phần burger double thịt gà, thêm extra phô mai và dưa muối, một phần cánh gà size gia đình, một phần salad thịt gà, 2 miếng bánh gà. Và có để ý gì không ạ? Tất cả đều là gà. Rồi tạm gác dẫn chứng này qua một bên, chúng ta sẽ qua dẫn chứng tiếp theo trong phần 2 của Chicken Invader. Khi chúng ta đã phá đảo game rồi thì sẽ hiện ra outro với nội dung như sau. Sau khi phá hủy được tàu mẹ, những con gà xâm lược cuối cùng cũng chạy trốn khỏi hệ mặt trời và không bao giờ quay trở lại, ít nhất cho đến phần game tiếp theo được ra mắt. Về phần người anh hùng của chúng ta, anh ấy lại trở lại quán ăn yêu thích của mình là Space Burger và tâm sự rằng burger thịt gà của anh ấy lại một lần nữa được an toàn. Wait, burger thịt gà của anh ấy lại một lần nữa được an toàn á? Lũ gà vũ trụ xâm lược thì liên quan gì đến sự an toàn của burger thịt gà? Và mấy ông có bao giờ thắc mắc rằng người anh hùng mà chúng ta điều khiển là ai và có thân thế ra sao không? Thật ra tôi cũng chẳng biết đâu, nhưng cũng có một số thông tin về người anh hùng này. Quay trở lại phần game thứ tư. Khi đang order phần ăn siêu nhiều gà từ Space Burger thì có một chiếc tàu vũ trụ tự xưng mình là Han Solo đến từ một giải ngân hà khác và cảnh báo cho chiếc tàu vũ trụ của chúng ta rằng có mối nguy hại đang âm mưu thôn tính toàn vũ trụ. Và Han Solo bảo rằng hãy đi theo tôi để có thể diệt trừ đám gà xâm lược. Vận mệnh của vũ trụ và địa cầu đang phụ thuộc vào chúng ta. Nhưng mà người anh hùng của chúng ta đã từ chối vì lý do mẹ em không có cho em đi cùng người xa lạ anh ơi. Mà em cũng vừa hoàn thành sứ mệnh cứu địa cầu xong và em siêu nổi tiếng luôn đó, nên là anh lượn đi chỗ khác để em ăn burger thịt gà của em cái. Thế nhưng chỉ cần nghe Han Solo nói một câu rằng burger thịt gà của chú mày đang bị đe dọa đấy, có chịu đi cứu vũ trụ không? Không làm mà đòi có ăn thì chỉ có ăn đầu chứ không có thịt gà cho chúng mày ăn đâu. Thế là người anh hùng của chúng ta cun cút đi theo luôn. Theo tôi dự đoán thì nhân vật này đang lái chiếc tàu mà chúng ta sẽ điều khiển chắc chỉ là một thằng nhóc vắt mũi chưa sạch, khá là chỉ tầm 12-13 tuổi, tệ thì tầm 7 đến 8 tuổi, lén ăn cắp cái tàu vũ trụ của mẹ để đi mua đồ ăn, xong vô tình thành anh hùng con mẹ nó luôn. Chứ thử nghĩ xem, có ai đã trưởng thành rồi mà phải sợ mẹ la, bỏ mặc vận mệnh vũ trụ chỉ vì cái burger, nhưng cũng chỉ vì cái burger mà cun cút đi vào cổng không gian đến một thiên hà xa lạ để đối địch với kẻ thù hung hãn. Ok, tiếp tới là dẫn chứng cuối cùng. Trong teaser của Chicken Invader Universe, chúng ta có thể thấy một bản đồ vũ trụ rất rộng lớn, trong đó đánh dấu rất nhiều giải ngân hà đã được khám phá, và zoom lại và chúng ta thấy một chiếc tàu đang chạy hướng tới một tiệm Space Burger. Vậy phải chăng Space Burger này thật ra có rất nhiều chi nhánh và rải rác khắp vũ trụ, như kiểu mấy cái trạm dừng chân của chúng ta mỗi khi đi xe khách ấy ạ. Đi lâu quá, mệt quá thì phải dừng lại ăn uống, đi vệ sinh các kiểu. Tôi đã cho bao nhiêu đấy mắt xích rồi, mấy ông đã lồng được vào và đoán xem chuyện gì đã xảy ra chưa? Nếu chưa thì để tôi bắt đầu giả thuyết cho mấy ông nghe này. Chú ý từ khúc này là gió rất to và mạnh nên là kiếm áo ấm mặc đi nha. Trong một tương lai rất xa xôi nào đó, nơi con người đã sở hữu công nghệ tiên tiến vượt bậc, hiện đại tới mức mỗi nhà đều tạo cho mình xương một cái tàu vũ trụ, chán thì bay ra ngoài không gian, ghé hành tinh này, ngôi sao nọ để du lịch. Đó là lý do mà chuỗi cửa hàng Space Burger với menu chủ yếu làm từ thịt gà có rất nhiều chi nhánh tại khắp vũ trụ để thực khách có thể dừng chân, nghỉ ngơi, ăn miếng bánh, uống miếng nước trên con đường vi vu vũ trụ của mình. Và theo tôi nghĩ thì trái đất thì nhỏ bé, nhưng lượng người sống thì khổng lồ. Thế nên bằng cách nào đó, con người đã đưa những động vật nuôi lấy thịt ra ngoài vũ trụ để nuôi. Và có thể chỉ có loài gà là thích nghi được với môi trường vũ trụ. Do đó, con người chúng ta đã mở rất nhiều những trang trại gà ngoài vũ trụ để nuôi và cung cấp thực phẩm. Và Space Burger chính là một nơi nhập rất nhiều gà từ nguồn cung vũ trụ để phục vụ cho các thực khách. Mà các ông thử nghĩ đi, vũ trụ rộng lớn biết bao nhiêu. Tôi nghĩ rằng ít nhất cũng phải có 1.000 cái cửa hàng Space Burger khắp vũ trụ này, thì mấy ông phải tưởng tượng ra rằng không biết một ngày chuỗi cửa hàng này phải giết bao nhiêu con gà để phục vụ lượng khách khổng lồ này. Và trong quá trình thích nghi với vũ trụ thì lũ gà này đã trở nên thông minh hơn và hiểu những gì con người đã và đang làm với mình là gì. Đồng thời cũng hiểu ra rằng mục đích mình tồn tại chỉ là nguồn thức ăn cho nhân loại. Hoặc là nếu không phải do thích nghi với vũ trụ thì chắc là do cái đèn phóng xạ tiến hóa của con mèo Doraemon vô tình lọt vào tay nó, khiến tụi nó tiến hóa và thông minh hơn. Tôi nghĩ là đến cái thời đại mà tàu vũ trụ cứ như là xe đạp lái bon bon ngoài vũ trụ
thì chắc lúc đó Doraemon cũng được tạo ra rồi. Thôi ngưng sàm, tiếp tục giả thiết này. Sau khi lũ gà hiểu chuyện, chúng đã ôm trong mình mối hận thù sâu sắc với loài người, rằng tại sao đã sinh ra nhân loại còn sinh ra gà làm gì. Nên chúng đã ôm âm mưu trả thù loài người và xâm chiếm toàn vũ trụ, chỉ để cứu mạng sống của mình, chỉ vì mong được sống một cuộc sống tự do, tự tại, một cuộc sống không phải là một con gà. Chúng đã huy động nhau lại, chế tạo vũ khí, phương tiện đi lại. Nhưng mà thử nghĩ xem, bọn chúng cứ tưởng mình thông minh, nhưng hóa ra còn chẳng bằng một cái móng chân của con người. Con người đi trước chúng bao nhiêu năm rồi cơ mà. Trình độ công nghệ phải nói rằng là thượng con mẹ nó thừa luôn. Binh lính đông đúc làm chi, giáp đồ máy móc hiện đại làm chi, cũng chẳng bằng một chiếc tàu bé bé con với đầy đủ vũ khí, đủ để hủy diệt cả một hành tinh. Đến cả toàn bộ nhân loại trên địa cầu cũng chẳng thèm quan tâm đến sự xâm lược của chúng, vì đằng nào nhân loại chả thắng. Cần gì phải huy động binh lính khi chỉ cần một thằng nhóc lén lấy tàu của mẹ đi mua bánh burger cũng đủ tiêu diệt cả binh đoàn, thì biết là lũ gà đó yếu cỡ nào. Hoặc thật ra chúng thực sự gà. Bởi không phải không có lý do mà chúng ta hay chửi mấy đứa chơi game ngu là gà đúng không anh em nhỉ? Kết cục là dù có cố gắng bao nhiêu, đấu tranh thế nào, lũ gà cũng chịu số phận bị làm thịt thôi. Và nhân vật anh hùng trẻ thơ của chúng ta vẫn tiếp tục nhấm nháp những món gà ngon lành từ cửa hàng Space Burger yêu thích của cậu. Còn lũ gà thì vẫn ấp ủ cho mình nỗi niềm được tự do và được sống với tư cách không phải là một con gà. Đến đây là hết giả thiết của chúng tôi về series bắn gà này rồi. Nhưng đương nhiên là tôi chưa dừng lại ở đây. Tôi sẽ lái qua một tí vấn đề liên quan đến xã hội, cũng khá liên quan đến tựa game bắn gà này, mà tôi nghĩ rằng cũng khá là nhức nhối bấy lâu nay nhưng vẫn chưa được giải quyết. Anh em lấy sách vở ra ghi chép, biết đâu mai mốt thi đề văn, nghị luận xã hội còn biết mà chém gió nha. Dạo gần đây, mạng xã hội đã nổi lên một vấn đề không ăn thịt chó, thịt mèo vì chó mèo là bạn. À không phải dạo gần đây đâu, mà vấn đề này đã có từ rất lâu rồi. Những ai thuộc team chó mèo thì cảm thấy rằng việc làm thịt những con thú cưng này là quá tàn nhẫn và ác độc. Nhưng ở team ăn thịt chó, thịt mèo lại cho rằng lập luận chó mèo là bạn là quá cảm tính và không thuyết phục. Tại sao gà, heo, bò cũng là động vật nhưng không phải là bạn của con người? Riêng cái việc slogan chó là bạn, không phải thức ăn được đáp lại bằng chó là bạn, không phải tôi, đủ để thấy độ căng của hai phe là căng cực thế nào. Mà cũng phải nói rõ là không chỉ ở Việt Nam mà phong trào chó mèo quyền nó đã mang tầm quốc tế rồi. Đối với team yêu chó mèo, mình nghĩ họ không có gì sai khi họ yêu quý những con thú cưng này. Đặc biệt là có rất nhiều loài chó mèo được thuần hóa và sở hữu hình dáng đáng yêu và cũng rất biết lấy lòng con người. Cho nên khi họ nhìn thấy cảnh những con vật yêu quý của mình phải lên đĩa thì phải xót chứ, đau lòng chứ. Cá nhân mình thì cũng không nuôi chó mèo cho nên không biết cảm giác ấy. Thế nhưng tại sao những người nuôi gà, nuôi heo làm thú cưng không hề phản bác việc những động vật họ yêu quý bị làm thịt? Theo một số nghiên cứu tâm lý, hầu hết mọi người không ăn thịt những con vật mà họ cho là thông minh, dễ thương và gần gũi với con người như chó, mèo, cá heo, thỏ, mà thay vào đó là ăn thịt những con động vật mà họ cho rằng kém thông minh và kém sắc hơn như là bò, heo, gà. Giống như nếu thay tựa game bắn gà thành bắn chó, bắn mèo, tôi chắc chắn rằng con game này sẽ hoàn toàn bị ném đá và chẳng thể trở thành huyền thoại tuổi thơ được đâu. Con người không hề bị bắt buộc phải ăn thịt. Chúng ta ăn thịt vì chúng ta thích và chúng ta lựa chọn điều đó. Bởi con người vẫn có thể tồn tại mà không cần phải ăn thịt. Thậm chí là không ăn thịt, chúng ta còn có thể sống khỏe mạnh hơn. Hàng triệu người ăn chay trên thế giới chính là minh chứng rõ nhất. Con người ăn thịt đơn giản vì đó là thói quen, được duy trì và sự hấp dẫn thơm ngon của nó. Chúng ta không hề phân vân hay do dự khi lựa chọn ăn thịt, mà xem việc ăn thịt như một mặc định tự nhiên, là điều tất yếu, là việc đã, đang, sẽ luôn diễn ra như vậy. Vì chúng ta là động vật bậc cao, là động vật đứng đầu chuỗi thức ăn. Chúng ta có quyền ăn thịt những loại động vật thấp hơn. Đó chính là suy nghĩ của nhiều người về việc ăn thịt các loại động vật. Ngoài ra thịt chó cũng là một nét văn hóa Á Châu. Mặc dù bị rất nhiều người phản đối, nhưng thịt chó cũng đã tồn tại rất lâu trong lịch sử. Và nhiều người cũng coi rằng chó mèo thật ra cũng chỉ là một loại động vật có thể ăn thịt được. Con nào chả là con, thịt gì chả là thịt. Và đương nhiên, đối với những người coi chó mèo là bạn đồng hành, đôi khi còn cưng như cưng trứng, hứng như hứng hoa, thì việc nhìn bạn của mình bị làm thịt là không thể chấp nhận được. Cá nhân mình nghĩ đây là quan điểm của mỗi người. Bạn không thể bắt ép một ai đó phải có suy nghĩ và hành động giống như mình được. Team yêu chó mèo có thể gai mắt team ăn thịt thú cưng,
thì team ăn thịt chó mèo cũng chẳng ưa gì cái thái độ dạy đời của team chó mèo. Nhưng team ăn thì cứ ăn, không ai cản được. Team yêu thì cứ ra sức yêu và bảo vệ chó mèo thôi. Nước sông không phạm nước giếng. Mình thuộc team yêu chó mèo, nhưng mình nghĩ rằng ai cũng có cách sống của mình, và mình cũng không muốn bị ai tự dưng sực lên và lên án cách sống hay sở thích ăn uống của mình cả. Sự thật là nhiều người trong xã hội chúng ta dễ dàng phán xét người khác hơn là nghiêm khắc với chính bản thân họ. Tóm lại thì đây là quyền tự do của mỗi người. Bạn có thể vận động tư tưởng này nọ, nhưng đòi cấm cái này, cấm cái kia, anh này không được ăn thịt chó nữa, cô kia cho chó ra đường phải dọ mõm, cấm thả rông, lên mạng chửi bới nhau chỉ vì sở thích cá nhân cũng hơi kỳ, đúng không ạ? Thôi, nói nhiều rồi, để tôi order đĩa thịt gà về ăn cho đỡ đói. Chứ nãy giờ cái gì mà thịt gà rồi burger, gà rán các thứ, đói hết cả bụng rồi mấy ông ạ. Ok, vừa rồi là giả thiết của Mi Game về câu chuyện đòi lại quyền tự do bình đẳng của những con gà ngoài vũ trụ, và cái kết không thể nào ngon miệng hơn của series game bắn gà Chicken Invader. Anh em thấy ấn tượng không ạ? Hay ho không? Chém gió phát nào ăn phạt đò đúng không? Thấy hay thì nhớ để lại comment ủng hộ tôi cái nha. Không thì muốn tôi làm bất kỳ về chủ đề gì, về con game nào mấy ông ưa thích thì nhớ để lại comment cho tôi biết nha. Và đừng quên khung giờ 18 giờ thứ hai, thứ tư, thứ sáu mỗi tuần để đón chờ video mới của chúng tôi. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên ấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game để bọn mình có động lực làm thêm những video cho anh em nữa. Chứ chém gió mệt lắm mà mấy ông không ủng hộ thì mai mốt kêu tôi làm thì tôi cũng kệ đấy ạ. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.